Xin kính chào quý vị và các bạn đang đến với kênh Nước Pháp có gì hay. Và thưa quý vị, chúng ta đang có mặt tại phố cổ Lyon. Đã đến đây thì chúng ta không nên bỏ qua một nơi được coi là biểu tượng của Lyon. Nhà thờ Basilique hay Vương cung Thánh đường Fourvière. Đây không chỉ là một công trình tôn giáo đầy giá trị, mà nó còn là một công trình kiến trúc vĩ đại, tuyệt mỹ mà bạn không nên bỏ qua. Hàng năm, có đến hơn 2,5 triệu người trên thế giới đến chiêm ngưỡng nơi này. Chúng ta đã ở Lyon rồi. Tại sao chúng ta lại không đến đó phải không nào? Lên đường thôi các bạn. Bây giờ là 9 giờ sáng. Mình đã có mặt tại thành phố cổ Lyon. Và các bạn thấy đó, thành phố bây giờ vẫn còn có vẻ ngái ngủ các bạn ạ. Toán đã dậy rồi mà thành phố dường như vẫn còn nấn ná chưa muốn dậy hay sao á. Trời vẫn còn âm u tù mù. Mà trăng cũng chưa chịu đi ngủ giùm cho. Trăng vẫn còn đó. Bây giờ mình sẽ đi lên cái nhà thờ Fourvière đó các bạn. Đó, mình sẽ đón một cái tàu leo núi, mắc cười lắm, cái tàu nhỏ nha. Tàu này các bạn ạ, nó sẽ đi lên. Bây giờ mình sẽ đi vào trong này. Cái tàu này nó không giống cái tàu, mà nó giống cái xe buýt hơn á các bạn ơi. Đó, các bạn thấy nó đang leo lên núi ha. Cái độ cao của núi này là 300 mét các bạn ạ. Và tàu đang di chuyển dần lên. Chỉ mất có 5 phút để nó đi lên tới nơi thôi. Hồi nãy là nó đi ngang qua hai cái dãy nhà của phố cổ ở hai bên ha. Bây giờ là nó đang đi trong đường hầm. Chúng ta tới nơi rồi đây các bạn. Mình xuống tàu nha. Mình đi theo người ta thôi các bạn, chứ mình cũng chưa đi tàu này lần nào. Đây là lần đầu đó. Cách đây vài năm á, mình có đi với bạn Lo, nhưng mà lúc đó hai đứa chọn cái con đường mòn leo núi các bạn ạ. Đường bộ thì thú vị lắm, nhưng mà leo xong nó mệt lắm, không có sức đâu mà quay phim. Đây các bạn thấy Vương cung Thánh đường Fourvière đã hiện ra trước mắt chúng ta nha. Chúng ta may mắn quá phải không các bạn? Vừa tới nơi là coi như nhà thờ trỗi lên một điệu nhạc để chào đón chúng ta liền. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đi ra cái view này. Còn sớm, cho nên chúng ta ra ngoài cái view này để ngắm cái view thành phố cổ Lyon trước nha. Bây giờ là sáng sớm các bạn ạ. Thực ra là 9 giờ rưỡi sáng rồi chứ cũng không sớm gì nữa hết trơn á. Nhưng mà tại vì mùa này đó, trời ổng thức dậy trễ lắm. Bây giờ vẫn còn đầy mù sương nè. Đó, chúng ta sẽ ngắm cái view từ bên hông của nhà thờ nha các bạn. Đây là cái không gian công viên. Ở đây người ta có đặt những cái ống nhòm để mình bỏ vào đó 1-2 đồng xu gì đó, thì mình sẽ được quan sát cái thành phố từ rất xa. Các bạn thấy cái view thành phố vào mùa thu có đẹp không? Nếu như chúng ta đến đây vào mùa hè thì lúc bấy giờ khung cảnh sẽ như thế này. Đó, đây là cái cảnh mà mình đi cách đây vài năm rồi. Mình có quay lại có vài nhát thôi, cho nên mình giữ làm kỷ niệm. Bữa nay sẵn đem ra giới thiệu với quý vị luôn. Dưới kia là dòng sông Son xanh rờn đang lững lờ trôi qua phố cổ mà lúc nãy Toàn đứng ở dưới đó đó thưa quý vị.
Vào mùa hè, tức là cái mùa du lịch ở châu Âu, thì thôi du khách đến đây rất là đông các bạn. Vương cung thánh đường này được bao phủ bởi rất nhiều chi tiết điêu khắc ở bên ngoài các bạn ạ. Khắp mọi nơi, khắp mọi ngóc ngách đều là một tác phẩm nghệ thuật cả. Còn đây là cái chân tường của cái nhà thờ các bạn ạ. Ở dưới này nó có cái con đường dẫn xuống phía dưới, có những khu vườn và một cái lối nhỏ rất dốc dẫn xuống phố cổ. Các bạn để ý nè, các bạn thấy mấy cái thùng màu đen để dưới đất quá trời đó không? Đó chính là những cái thùng thiết bị chiếu sáng để người ta tổ chức lễ hội ánh sáng ở Lyon. Người ta sẽ chiếu sáng cái nhà thờ này bằng một cái nghệ thuật tạo hình bởi ánh sáng vô cùng rực rỡ. Và các bạn có biết không, ngay chính thời điểm bạn đang coi video đây, ngay chính đêm nay vào lúc 7 giờ tối, thì nhà thờ Fourvière này sẽ rực sáng một cách rực rỡ và đầy nghệ thuật trong cái đêm đầu tiên của lễ hội ánh sáng năm nay. Đêm nay và đêm mai, tức là mùng 8 và mùng 9 tháng 12, thì lễ hội ánh sáng sẽ được bắt đầu từ 7 giờ tối cho tới 11 giờ khuya. Còn hai đêm thứ 6, thứ 7, tức là mùng 10 và 11 tháng 12 thì nó sẽ kéo dài cho tới 12 giờ khuya. Ai ở đây? Tại sao vị này chỉ có một chân? Ủa chân kia đâu rồi? Chân kia à, vị đó để chân trước chân sau chứ không phải chỉ có một chân các bạn ạ. Đây là một vị thánh, để coi thử vị thánh gì đây nha. Ôi, ở đây thì mình chỉ thấy những dòng tôn vinh Đức Mẹ Maria, chứ không thấy ghi là vị thánh nào cả. Không biết mình quay như thế này thì các bạn coi ở trên tivi các bạn sẽ thấy nhà thờ lớn hay nhỏ nha. Chứ nó lớn lắm. Mỗi một cái bức tượng ở trên tường như vậy đó là nó lớn hơn con người mình rất nhiều, có khi nó lớn gấp đôi đó. Đây là nhà thờ dành cho Đức Mẹ Maria các bạn ạ. Các bạn nhìn thiệt kỹ các chi tiết điêu khắc trên đá nha. Toàn bộ cái tường của nhà thờ là bằng đá đó các bạn, mà người ta điêu khắc các bạn thấy không? Quá là tinh xảo. Lát nữa thì mình sẽ cùng tìm hiểu coi là nó được xây dựng theo nghệ thuật gì nha. Trên tấm bảng này chúng ta thấy ghi lại toàn bộ cái quá trình xây dựng nhà thờ từ ngày đặt cái viên đá đầu tiên cho đến khi nó được phong là Vương cung Thánh đường. Bây giờ chúng ta hãy cùng chiêm ngưỡng vẻ đẹp bên trong của Vương cung Thánh đường nha các bạn. L'architecte c'est Pierre Bausson, ainsi que Sainte Marie Perrin. Donc c'est une forme basilicale, on l'appelle basilique, et parce que on ne trouve pas de transept comme dans les églises. Dans les églises où la forme de la croix. Alors éventuellement vous avez. Thưa các bạn, chúng ta gặp ở đây một ông chú đã về hưu và chú làm việc cho nhà thờ với tư cách là một tình nguyện viên để hướng dẫn và cung cấp thông tin cho du khách ở đây. Chú cho biết rằng nhà thờ được xây dựng vào năm 1870 trên cái ngọn đồi này, gọi là ngọn đồi cầu nguyện, và nó được hoàn thành và thánh hiến vào năm 1896 các bạn ạ. Và Vương cung Thánh đường này dành riêng cho Đức Trinh Nữ Maria. Năm 1897 thì nó được phong là Vương cung Thánh đường, và nơi này cũng được UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới.
Ngôi nhà thờ này được xây dựng đầu tiên dựa trên lời hứa hay lời thề của các cái vị chức sắc Lyon mà ngày xưa. Tức là vào thế kỷ thứ 12 á, Lyon đã phải trải qua rất là nhiều trận dịch hạch. Và các vị chức sắc ở Lyon đã làm một lễ rước lên trên ngọn đồi cầu nguyện này để cầu nguyện Đức Mẹ Maria. Và họ hứa rằng nếu như mà Đức Mẹ giúp cho hết dịch bệnh đó, thì họ sẽ xây dựng cái nhà thờ này. Và quả thật là dịch bệnh đã hết. Chính vì vậy, cho nên để giữ lời hứa thì người ta đã xây dựng cái nhà thờ này nhằm tôn vinh Đức Mẹ Maria. Hiện tại chúng ta đang nhìn thấy một trong 8 cái công trình điêu khắc bao quanh các bức tường bên trong nhà thờ. Nó tái hiện lại một trong 8 cái khoảnh khắc quan trọng trong cuộc đời của Đức Mẹ Maria. Và bên dưới mỗi cái như vậy là một cái bàn thờ. Vous avez un autel chaque fois. Tous les rétables sont constitués d'un autel. D'un autel avec donc du marbre. Vous avez toujours bien sûr le Christ. Đây chúng ta thấy có một con bồ nông là một tác phẩm điêu khắc gỗ. Đây là con vật mà nó rút xương thịt của mình để nuôi con của nó, cho nên nó là một cái hình ảnh ẩn dụ cho sự việc Đức Chúa Giêsu đã dùng chính sinh mạng và máu của mình để chịu tội cho loài người. Đây là gian thờ chính, thờ Đức Mẹ Maria, và ở trên cao kia, phía hai bên là hai vị song thân của Đức Mẹ. Họ cũng là hai vị thánh. Cái gian thờ ở rất xa các bạn ạ, và cái phạm vi không được tiếp cận nó rất là rộng, cho nên mình không thể nào mình quay hết cho các bạn coi được. Và vương cung thánh đường Fourvière này nó hơi tối hơn so với cái vương cung thánh đường Saint Sernin mà mình đã quay ở Toulouse các bạn. Người ta chỉ bật điện thật nhiều vào các giờ cầu nguyện trong ngày thôi, và lúc bấy giờ thì nó sáng rực rỡ lên rất là đẹp. Nhưng mà mình chỉ được quay phim ngoài giờ cầu nguyện thôi. Mình chỉ có 30 phút để quay phim ở bên trong này thôi, cho nên phải quay lẹ lẹ. Các bạn tranh thủ chiêm ngưỡng nha. Các bạn hãy quan sát những cái bức tranh tuyệt mỹ trên tường nha. Theo như mình tìm hiểu thì các vật liệu được sử dụng để xây dựng và trang trí ở bên trong nhà thờ này là bao gồm đá cẩm thạch Carrara trắng, đá granite hồng từ miền Bắc nước Ý, đá cẩm thạch xanh từ Savoie và mã não xanh, cũng như các mảnh vàng và bạc, gỗ mung và ngà voi. Và cũng như nhiều nhà thờ khác, các bạn thấy mỗi một bức tranh kiến là một câu chuyện được vẽ lên trên đó. Đây là một cái bức tranh quý và là bức duy nhất ở nhà thờ này. Thưa các bạn, nhà thờ đã bật đèn lên rực rỡ rồi đó, có nghĩa rằng là giờ cầu nguyện đã đến.
và chúng ta không còn được phép chiêm ngưỡng hay tham quan hay quay phim gì ở đây nữa cả, cho nên mình sẽ di chuyển ra ngoài và mình đi xuống cái nhà nguyện cũng như là cái khu hầm mộ âm ở dưới đất, tức là bên dưới cái sàn nhà này. Đi các bạn, trước khi bị người ta mời ra. Rồi, chúng ta đã ra ngoài rồi đây. Bây giờ mình sẽ đi xuống dưới cái tầng hầm và mình sẽ chiêm ngưỡng tất cả các vị thánh đồng trinh ở trên toàn thế giới nha các bạn. Nghe nói hình như là có 20 vị thì phải á. Giờ mình sẽ đi vào. Đây là cái nhà nguyện, là cái khu được xây đầu tiên từ thế kỷ thứ 12. Một số người thích cầu nguyện yên tĩnh ở đây thay vì đi vào trong cái nhà thờ lớn kia. Và ngay bên cạnh là một cái cầu thang đi lên và nó có một cái cửa mở ra cái nhà thờ mà chúng ta vừa tham quan lúc nãy đó các bạn. Đó, nó thông nhau như vậy. Mình thì mình ra cái lối cửa chính, nhưng mà tới đây thì mình mới phát hiện ra là cái cầu thang này nó đi lên và mình mở nó ra thì nó lại vào trong cái nhà thờ đó. Các bạn thấy không? Chạm trổ điêu khắc ở khắp nơi. Đó, ở trên trần nhà nè. Người ta sắp sửa cầu nguyện cho nên mình phải giữ yên lặng, tôn trọng cái giờ cầu nguyện của người ta. Bây giờ mình đi xuống cái khu hầm mộ nha các bạn. Ở dưới này thì nó cũng rất là đặc biệt, nó cũng là một cái nhà thờ nữa các bạn ạ. Tức là cái nhà thờ Fourvière này, cái gian chính của nó chính là hai cái nhà thờ chồng lên nhau. Một nhà thờ âm dưới đất và một nhà thờ ở trên cao mà lúc nãy chúng ta đã tham quan đó. Bây giờ chúng ta đang dần đi xuống tham quan cái nhà thờ ở dưới tầng hầm này nha. Các bạn thân mến, ở dưới cái khu hầm mộ này rất đặc biệt, ở đây người ta có trưng bày đến 11 bức tượng của Đức Mẹ Đồng Trinh đến từ rất nhiều nơi trên thế giới, ví dụ như là ở Brazil, ở Mexico, ở Ấn Độ, Trung Quốc, Hungary, Ba Lan, Bồ Đào Nha, Ý, Philippines, châu Phi và Lebanon. Mình hỏi có Đức Mẹ đến từ Việt Nam không? Người ta nói là có thể lắm, nhưng mà rất tiếc rằng là ở đây không có các bạn ạ. Thật đáng tiếc. Chúng ta sẽ lần lượt chiêm ngưỡng 11 pho tượng của Đức Mẹ Đồng Trinh nha. Người Công giáo thì họ tin rằng là Đức Mẹ Đồng Trinh và họ công nhận điều đó, trong khi người Tin lành thì không. Mình thì là người ngoại đạo và mình tôn trọng niềm tin của tất cả mọi người.
Đây là Đức Bà Fatima. Trời ơi, Đức Mẹ đẹp và thánh thiện vô cùng, các bạn thấy không? Trời ơi, ngắm vẻ đẹp của Đức Mẹ mà mình cảm thấy một cái niềm xúc động dâng trào đó các bạn. Một cảm giác rất là thiêng liêng trỗi dậy các bạn ạ. Như các bạn cũng biết là mỗi năm nhà thờ Phước Vía này đón đến hơn 2,5 triệu khách hành hương cũng như là khách tham quan, những người ngoại đạo như mình nè. Và có những người họ đã đến đây, họ hướng đến từng pho tượng của Đức Mẹ Đồng Trinh tùy theo họ đến từ nơi nào. Và sau khi họ đạt được cái sở nguyện của mình thì họ làm những cái tấm bảng và đính lên trên tường để tạ ơn Đức Mẹ. Bên cạnh những pho tượng Đức Bà rất trang nghiêm và lộng lẫy thì chúng ta thấy cũng có những cái bức tranh rất đơn sơ giản dị thôi. Đây là Đức Bà đến từ châu Phi. Và ở đây có một cái lời cầu nguyện không chỉ dành cho người Công giáo mà dành cho cả những người Hồi giáo các bạn ạ. Lời cầu nguyện rất thiêng liêng, mình thử dịch nha. Hỡi Đức Mẹ của châu Phi, Đức Mẹ Đồng Trinh Maria, Mẹ của Giêsu, Chúa đã chọn ra người để ban phước giữa muôn vàn người phụ nữ khác. Mẹ là trong sạch và vô nhiễm, trái tim của mẹ chứa đầy tình yêu và lòng nhân từ. Hãy dạy cho chúng con hiểu biết thêm về Chúa, về tình yêu và sự phục vụ. Hãy giúp đỡ chúng con làm những điều phải và tránh những điều ác. Biết lao động để kiến tạo sự an hòa trong lẽ thật, trong công bằng, tự do và nhân ái. Lời cầu nguyện thì còn nữa nhưng mà mình chỉ trích dịch một đoạn như vậy thôi. Và vì mình là người ngoại đạo cho nên có thể mình dùng một số từ nó chưa thực chính xác với cái ngôn ngữ của Kitô giáo, cho nên là quý Kitô hữu mà có xem được video này thì thấy sai sót chỗ nào thì vui lòng bổ sung và góp ý giúp mình nha. Bàn thờ này là chúng ta thấy có pho tượng của Thánh Joseph đang bế Đức Chúa Hài Đồng. Trên mái vòm của nhà thờ có rất nhiều vị thiên thần đang ngự ở đó. Các bạn thấy phía bên dưới pho tượng Thánh Joseph bế Chúa Hài Đồng đó là có pho tượng Ngài đang nằm. Pho tượng này tái hiện cái chết của Ngài. Như vậy, nhà thờ bên trên là nhà thờ Đức Mẹ Maria, mẹ của Chúa Giêsu, và nhà thờ bên dưới này là thờ Thánh Joseph, tức là cha của Đức Chúa Giêsu. Và xung quanh hai bức tường của cái nhà thờ bên dưới này là có 11 pho tượng của Đức Mẹ Đồng Trinh Maria đến từ nhiều nơi trên thế giới. Chúng ta tiếp tục chiêm ngưỡng những pho tượng còn lại của Đức Mẹ nha.
đây là Đức Mẹ đến từ Trung Quốc. Chúng ta thấy hình ảnh của Đức Mẹ đến từ Trung Quốc được phác họa cũng không xa lắm so với những cái nàng tiên mà mình hay thấy trong những cái bức tranh của Trung Hoa ha. Như vậy là chúng ta đã tham quan giáp một vòng cái nhà thờ ở dưới tầng hầm này rồi nha. Bây giờ chúng ta sẽ đi lên trên để ra bên ngoài lại nha các bạn. Để các bạn thấy rõ ràng là hai cái nhà thờ nó chồng lên nhau nha. Và nó được chống đỡ bởi 16 cây cột. Và trong toàn bộ tổng thể nhà thờ thì có đến 8 nhà nguyện. Trời, một công trình điêu khắc tuyệt đẹp hả các bạn ha? Thưa các bạn, Vương cung Thánh đường hay nhà thờ Đức Bà Phort Via này có chiều dài là 86 m và rộng 35 m. Về kiến trúc của nó thì nó mang một cái kiến trúc rất là độc đáo, được hòa trộn trong cái cảm hứng của cái kiến trúc gọi là Byzantine và Gothic, và cả kiến trúc xây dựng của La Mã nữa. Toàn bộ nhà thờ có 4 tháp, mỗi tháp là cao 48 m, tượng trưng cho các đức tính cơ bản, sự thận trọng, sự nhân ái, sức mạnh và công lý. Bây giờ chúng ta cùng nhau ngắm nhìn lại một lần nữa công trình kiến trúc tôn giáo đặc sắc này nhé. Thưa quý vị, trong quá trình tìm hiểu về nhà thờ này thì mình cũng được biết là trong năm 2021 này, lượng khách đến thăm nhà thờ giảm hẳn đi. Các bạn cũng biết nguyên nhân vì sao rồi đó. Và đồng thời nhà thờ cũng đang ở trong một cái giai đoạn đại trùng tu, bởi vì các cái khu nhà xung quanh nhà thờ nó đã bị xuống cấp quá nhiều. Chính vì vậy mà nhà thờ đang kêu gọi một sự ủng hộ về mặt tài chính để tôn tạo lại nhà thờ. Mình thấy đây là một công trình đáng để tất cả mọi người cùng chung tay đóng góp và trùng tu nó, phải không các bạn? Và thưa các bạn, như vậy là cái tour không đồng đi tham quan Vương cung Thánh đường Phort Via ở trên ngọn đồi cầu nguyện cao 300 m tại Lyon đến đây là kết thúc. Và cũng có một phần nhỏ nữa, một góc nhỏ của Lyon mà mình cũng muốn giới thiệu với các bạn luôn. Tại vì video trước mình cũng chưa có giới thiệu qua. Đó là còn có những góc khác rất là đáng yêu của Lyon mà chúng ta có thể tranh thủ thưởng ngoạn trong lúc mà chúng ta đến với Lyon này. Ví dụ như là chúng ta có thể đi thuyền dọc trên sông Son, con sông chạy ngang qua phố cổ Lyon. Đó cũng là một cái trải nghiệm hết sức tuyệt vời. Mà lần trước mình có đi chung với bạn Lo, tụi mình cũng có trải nghiệm, mình cảm thấy rất là tuyệt vời. Mình rất là thích cái tour này các bạn ạ. Và Lyon cũng là thành phố có rất nhiều sự kiện lễ hội văn hóa khác nhau. Nếu may mắn bạn gặp những cái lễ hội như vậy đang diễn ra thì cũng đừng ngại ngần hòa mình cùng người dân địa phương nhé. Nó sẽ là một cái kỷ niệm rất là đáng nhớ cho bạn về sau đó. May mắn nữa thì bạn sẽ gặp được cái chợ đồ cũ diễn ra ngay trong lòng phố cổ Lyon. Ở đây bạn có thể mua được một số những cái món đồ cổ rất là giá trị và rất là hay ho. Và nếu như bạn có mỏi chân thì hãy thuê những chiếc xe đạp này, nó đang chờ các bạn để chạy một vòng quanh phố cổ đó. Và đây là cái tabun, tức là cái lối vào len lỏi giữa các tòa nhà, và nó đi xuyên qua các cái con đường song song nhau.
Còn đây là cái nhà hàng Việt Nam mà mình và bạn Lo đã ghé ăn lần trước. Mình sẽ quảng cáo không công cho cái nhà hàng này. Cái chị chủ là như là một người Hải Phòng thì phải. Và chị bán món ăn rất là được các bạn ạ. Lần này á, mình vừa đi vừa quay phim cho nên không có nhiều thời gian để ăn. Và mình còn phải tranh thủ ghé thăm cô Mai nữa. Nhưng mà nếu như các bạn có thời gian thì hãy ghé tới ăn ủng hộ chị Đồng Hương. Bởi vì chị bán ăn rất được các bạn ạ. Và nếu như bạn có thời gian hơn nữa đó thì đừng có quên ghé thăm cái nhà hát múa rối Lyon nhé. Tới đó các bạn sẽ được coi những cái show múa rối rất là đặc sắc. Còn bây giờ thì mình xin kết thúc video tại đây. Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã đồng hành cùng cái tour không đồng du lịch Lyon cùng với mình nhé. Xin cảm ơn và chào tạm biệt. Au revoir, bye bye. Nhớ like và share video cho mình đó nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Bye bye.